những người bạn dễ thương. Dạ, những người bạn dễ thương bên cạnh nhà văn Bùi Thanh Xuân, nickname ông Xuân Ròm hay là Lão Xuân Ròm, đang nhận sách và nhận kỹ tặng. Và Lão Xuân Ròm là một trong những nhà văn rất tri ư là điên. Bạn nhé. Không, điên. Cái điên rất là dễ thương. Đầu tư vào tiền sách cũng không ít. Và khi tặng sách, hay gọi là bán sách cũng được, tôi gọi là bán cho nó sòng phẳng đi. Bán sách thì cả vốn lẫn lãi để mua những nụ cười tặng những em thơ, những mẹ già. Đó là lý do vì sao mình mua sách của ổng, chứ thật ra là mình đọc gần hết ở trên mạng rồi. Anh chị mà rất là nhiều anh chị em khác. Dạ vâng. Truyền trước thì có nói. Đó đây cũng có một đoạn ngắn nè. Tôi kính dâng tập truyện này cho mẹ tôi để tưởng nhớ mẹ. Chúng ta ai cũng có một đứa bé ẩn nấp bên trong con người mình. Chẳng là chúng ta không chịu khám phá ra nó, hoặc chúng ta biết nhưng lại bỏ rơi, hoặc che giấu đứa bé đáng thương đó, không nhận ra đứa bé đó đã từng là chính mình. Cho đến khi chúng ta già đi, hành trình trở về còn rất ngắn, lại vội vã đi tìm đứa bé của mình. Lúc đó không người thân nào có thể giúp tìm kiếm đứa bé ngoài mình. Chỉ có đứa bé của mình mới hiểu được, để gần gũi chia sẻ, giữ trọn vẹn cảm xúc những sự việc đã xảy ra trong cuộc đời trẻ thơ của mình. Chỉ có đứa bé mới đủ năng lượng dẫn dắt ta đi ngược thời gian. Và trong hành trình đi ngược, ta gặp lại những câu chuyện. Lời dẫn rất là hay anh Xuân. Rồi. Cho mẹ nghe mùi Tết, tập truyện ngắn, tác giả Bùi Thanh Xuân. Nhiều năm trước, khi mẹ còn chưa qua đời, ông có thói quen thức dậy thật sớm, ra quán cà phê quen thuộc. 15 phút uống vội, rồi về bên mẹ. Đúng 5 giờ 15 phút. Con gà ri hàng xóm cất tiếng gáy lần cuối cùng vào lúc 5 giờ 15. Tiếng gáy quen thuộc đến nỗi không thể thiếu đi được mỗi sáng sớm mai. Nó như người bạn chào hỏi ngày mới, một người bạn chưa biết nhau. Tiếng gáy bay qua vài bức tường rào ấm áp, vang vào cửa ngõ nhà mẹ, lan vào trong căn phòng nhỏ. 3 năm từ khi mẹ mất, ông không còn cơ hội nghe tiếng gà gáy, không còn cơ hội mỗi sớm tinh sương khi đèn đường chưa kịp tắt, khi sương mai còn lừ đừ trên sông, hay mưa phùn gió bấc thổi tát vào mặt. Một mình ông trên con đường quen thuộc, nôn nao về với mẹ. Cái cảm giác lâng lâng, sung sướng hạnh phúc được về nằm phía sau mẹ. Choàng tay ôm thân hình mạnh mẽ của bà, thôi thúc ông phóng ra xe thật nhanh. Bây giờ không có được cảm giác đó nữa. Cơn đau cuối cùng vật vã. Mẹ ông lìm dần rồi đi, mang theo cất giữ tuổi thơ ông trên mảnh đất có vườn hoa cải nhỏ. Từ đó chấm hết những câu chuyện mẹ con. Mỗi ngày hai người già kể cho nhau nghe hàng ngày. Thỉnh thoảng trong những giấc mơ tiếng thì thầm, mẹ ông gọi khẽ: Xuân ơi, mi làm chi đó? Và trong những giấc mơ đó, mẹ ông về kể lại những câu chuyện hồi xa lơ xa lắc. Mẹ nhắc lại một vài người quen cũ mà ông đã quên. Mẹ gợi cho nhớ những kỷ niệm thời ấu thơ, những lỗi lầm ông mắc phải, những điều ông không thể nào nhớ ra được.
Mẹ không khen ông ngoan, không bảo rằng ông là đứa con hiếu thảo, nhưng ông biết mình vẫn luôn là số một trong trái tim mẹ. Tròn 3 năm vắng mẹ, đêm qua ông chạy xe trên phố một mình vào lúc 2 giờ khuya. Chẳng phải sự điên rồ nào đó thôi thúc quyến rũ ông bước ra khỏi nhà vào cái lúc đêm đang chuyển dần qua ngày. Tất nhiên vì một chuyện quan trọng nào đó hơn một giấc ngủ ngon. Ông lướt qua ven sông, bay bổng trên cầu rồng, lượn lờ dưới màn mưa mỏng. Cảnh vật chung quanh vẫn vậy, nhưng không còn thôi miên ông như trước nữa, bỗng trở nên xa lạ. Ông chạy xe về đứng trước nhà mẹ, chợt nhớ tiếng gà ri vào lúc 5 giờ 15 sáng, chợt thèm được nằm phía sau, ôm thân thể gầy ốm mẹ. À, tuổi nào thì mồ côi mẹ cũng buồn thiên thu. Người còn mẹ, xin hãy yêu thương, trân quý từng ngày người nhé. Tuổi nào thì mồ côi mẹ cũng buồn thiên thu. Người còn mẹ, xin hãy yêu thương, trân quý từng ngày người nhé. Và thật ngẫu nhiên, khi mình đọc một truyện ngắn về mẹ, thì chung quanh đây những hình tượng về mẹ, về cha rất là nhiều, rất dễ thương. Cha mẹ và đứa con bé bỏng.